tức mới nhất từ các ngôi sao Triệu Lệ Dĩnh, Triệu Lộ Tư, Vương Tuấn Khải, Trương Hán. 1. Triệu Lệ Dĩnh. Các tay săn ảnh đã bác bỏ tin đồn về mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh trong một buổi phát sóng trực tiếp, nói rằng người đàn ông đi cùng cô ở nước ngoài chỉ là tài xế chứ không phải bạn trai của cô. Cô ấy đã yêu từ khi ly hôn. Xung quanh cô ấy có rất nhiều người theo đuổi, đều là người nổi tiếng, giàu có và quyền lực. Nhưng cô ấy không có hứng thú, hàng ngày chỉ đi làm hoặc về nhà chăm sóc con cái và đi cùng cô ấy. Cha mẹ. 2. Vương Tuấn Khải. Bộ phim mới của Vương Tuấn Khải và Trương Tử Phong sắp bấm máy. Gần đây Trương Tử Phong vì bị bạn trai dây dưa nên lên hot search. Có bạn cùng lớp hỏi thăm tình hình hiện tại của cô. Hiện tại cô đang chờ phim khởi chiếu, tức là bộ phim Chờ Một Người, khiến người hâm mộ của cô không hài lòng. Typhoon. Nhưng việc được Vương Quân Khải sủng ái là giả. Lệnh vẫn chưa được quyết định. Mặc dù đạo diễn của bộ phim này là Ly Yêu, một người đàn ông lớn tuổi là người quen của Vương Quân Khải, hai người có quan hệ rất tốt. Đây là phim văn học, đặc biệt không được coi là bánh ngon. Nghệ sĩ cũng không đặc biệt quan tâm loại phim này làm xong có thể đoạt giải. Nhưng sau đó tất cả, chỉ có một số bộ phim văn học nghệ thuật có thể đạt được danh tiếng và doanh thu phòng vé tốt. Mặc dù người hâm mộ của hai nghệ sĩ có nhiều tranh chấp khác nhau về thứ hạng, nhưng việc thảo luận nghiêm túc về thứ hạng vẫn phụ thuộc vào thực lực của chính nghệ sĩ. Nếu Trương Tử Phong muốn có thứ hạng, thì chỉ có thể chấp nhận thứ hạng cao hơn. Khả năng xếp hạng nói một cách tương đối. Wang Giang Cai hiện tại không có bất kỳ diễn xuất điện ảnh nào để hỗ trợ anh giành được danh hiệu. Nhưng Vương Quân Khải rất dám nghĩ dám làm. Lịch trình năm nay của anh ấy khá dày đặc, bao gồm cả phim điện ảnh và phim truyền hình. Gate of Rebirth 2 sẽ được quay trong năm nay nếu Trang Y có thời gian rảnh. Năm nay cũng có một số phim sẽ ra mắt, nhưng bây giờ bọn họ còn không bằng Trương Tử Phong. Không thấy sau khi có được cũng không thể so sánh được. 3. Triệu Lộ Tư. Vở kịch giữa Chao Lucy và Lưu Yu Ninh đã kết thúc trước đó. Chao Lucy rất chủ động với Lưu Yu Ninh. Cô ấy đã tự mình bám lấy Lưu Yu Ninh. Hai người họ thực sự có bầu không khí rất tốt. Tôi không biết Lưu Yu Ninh là gì nghĩ đi nghĩ lại, nhưng đội của anh ấy không thích Chao Lucy và họ cắt nó ngay sau khi quay xong. Trong khi chụp ảnh nhóm, cánh tay của Lưu Yu Ninh liên tục tránh Chao Lucy, nhưng tiếc là đùi của anh ấy không thể che giấu được. 4. Trương Hán. Trương Hán cùng bạn gái hiện tại ngoài ngành quan hệ ổn định. Hắn thường xuyên đưa bạn gái đi du lịch. Nữ nhân muốn càng sớm càng tốt hoàn thành một sự kiện cả đời. Trương Hán đơn phương cảm thấy mình còn quá trẻ, muốn đặt sự nghiệp lên hàng đầu. Trương Hán cá nhân tin rằng nếu kết hôn, trở thành đàn ông đã có gia đình sẽ ảnh hưởng đến vai trò tương lai của hắn. 5. Từ Chính Tây. Su Cheng Si cho biết vào năm 2022, anh sẽ gắn bó với sự nghiệp diễn xuất thêm 12 năm nữa. Đến nay mới được 2 năm, 10 năm nữa mới đến 12 năm. Anh sẽ giải nghệ. Khó tránh khỏi việc mọi người sẽ đồn đoán liệu có hay không là một số câu chuyện bên trong. Và tình cờ gần đây có một cô nhà đài nói rằng năm sau cô ấy sẽ rời làng giải trí và kết hôn với người nổi tiếng mà cô ấy theo đuổi nhiều năm. Nên Từ Chính Hy vô tình đụng phải cô ấy và bị ấn vào đầu vì cô ấy đã rời bỏ ngành giải trí và kết hôn. Nhưng lùi lại một bước, thật sự không cần thiết phải rút lui khỏi vòng vây khi anh ấy đã kết hôn ở độ tuổi của mình. Trừ khi anh ấy đã làm đủ, sẽ không có mâu thuẫn nào cả. Hơn nữa, người phù hợp trong miệng em gái nhà ga là năm sau rút khỏi vòng tròn, không phải ngày mai rút khỏi vòng tròn. Điều này không phù hợp với hoàn cảnh của Su Cheng Si. Hơn nữa, Su Cheng Si năm nay 39 tuổi, nghĩa là người phụ nữ trang web trong bài viết là 38 tuổi. Tuy nhiên giọng điệu trong ảnh không giống giọng điệu của người 38 tuổi. Kết hôn không phải là chuyện, chỉ cần đừng nói sai sự thật. Theo tin tức mà Ba Cooker biết được ở đây, được biết anh và công ty quản lý chưa đạt được thỏa thuận.
Hai bên có quan điểm khác nhau trong việc lựa chọn phim truyền hình. Gần đây công ty còn muốn anh tham gia bộ phim và hai bên đã xảy ra tranh chấp. Có lẽ anh ấy đã đăng tin nhắn này một cách ngẫu hứng sau khi tuyên bố rời khỏi ngành. Không chắc cuối cùng anh ấy có thể trả lại nó hay không. Tất nhiên, nếu anh ấy thực sự làm như vậy, bỏ cuộc, anh ấy sẽ tôn trọng phước lành. Dù sao số tiền anh ấy kiếm được cũng đủ sống cuộc sống của chính mình, cũng không có gì sai. 6. Vương Thụy Sương. Wang Rusang tính cách rất tốt, thích tự mình nấu ăn khi không có việc gì riêng tư, kỹ năng nấu nướng khá tốt và giỏi các món ăn tự nấu. Mấy năm nay, Vương Thụy Sương thường xuyên tham gia đóng phim, nhưng chất lượng kịch bản ở mức trung bình, lại không có kịch bản hay nên chỉ có thể tiếp tục làm việc trong giới phim thần tượng kinh phí thấp. Thỉnh thoảng, anh cũng có những vai diễn có danh tiếng tốt, nhưng do ít được công chúng biết đến nên cơ bản không bao giờ thoát khỏi vòng vây. Wang Rusang có bạn gái cả trong lẫn ngoài ngành. Anh ấy xử lý tốt các vấn đề trong mối quan hệ, ít nhất trong ngành không có thông tin tiêu cực nào về anh ấy. Tất nhiên cũng là vì anh ấy còn trẻ, và chuyện tình cảm của anh ấy cũng vậy, nhận được rất ít sự chú ý, các tay săn ảnh cũng ít theo dõi anh. Anh mới tham gia dàn diễn viên vào cuối tháng trước. Đây là dự án của gia đình Penn và anh sẽ đóng vai chính.